Xin chào tất cả quý vị, em là Thành Tài. Em là Hiền Trinh. Trong hành trình khám phá lịch sử ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng chúng em dừng chân tại xã Hồ Tràm, thành phố Hồ Chí Minh để tìm hiểu về di tích đường Hồ Chí Minh trên biển Bến Lộc An. Xin mời quý vị cùng chúng em khám phá về địa điểm này nhé. Đường Hồ Chí Minh trên biển là tuyến vận tải biển chiến lược từ miền Bắc và một số tỉnh miền Nam trong kháng chiến chống Mỹ, được mở chính thức theo quyết định của Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng với lực lượng vận tải nòng cốt là đoàn 759, sau đổi thành đoàn 125 thuộc Bộ Tư lệnh Hải quân, còn được gọi là đoàn tàu không số. Đầu năm 1961, Trung ương Cục miền Nam cử người về vùng biển Xuyên Mộc, Bà Rịa, nghiên cứu địa hình, tổ chức lực lượng, chuẩn bị bến bãi và cơ sở vật chất để tiếp nhận vũ khí của Trung ương chi viện cho chiến trường miền Đông Nam Bộ. Nhóm nghiên cứu quyết định chọn sông Ray và cửa biển Lộc An làm địa điểm đón tàu. Lộc An có thuận lợi là lòng lạch khá sâu, có thể tiếp nhận tàu từ 20 đến 100 tấn, cây cối rậm rạp, mọc sát hai bên bờ sông, đất lại bằng, có thể triển khai lực lượng khuân vác dễ dàng. Tuy nhiên, Lộc An là một bãi ngang, tàu vào dễ bị mắc cạn nếu không nắm được quy luật lên xuống của thủy triều. Ngày 27 tháng 2 năm 1962, chiếc ghe máy chở 6 thủy thủ do đồng chí Nguyễn Sơn làm thuyền trưởng rời bến mở đường từ Lộc An theo đường biển ra miền Bắc. Vượt qua nhiều khó khăn, ngày 15 tháng 5 năm 1962, đoàn đến Hà Nội và được phiên chế vào đoàn tàu không số. Tháng 6 năm 1963, đồng chí Nguyễn Văn Chí, Sáu Chí, Phó Bí thư Khu ủy miền Đông, xuống Xuyên Mộc triển khai quyết định thành lập đoàn vận tải 1500 trên cơ sở đoàn 555 thực hiện tổ chức tiếp nhận hàng chi viện của Trung ương vào bến Lộc An. Đêm ngày 3 tháng 10 năm 1963, chiếc tàu gỗ trọng tải 40 tấn đóng theo dạng ghe bầu, mang số hiệu 41 do đồng chí Lê Văn Một làm thuyền trưởng, cùng với hai thủy thủ là đồng chí Nguyễn Sơn và đồng chí Thôi Văn Nam dẫn đường lần đầu tiên cập bến Lộc An. Chuyến tàu vào bến gặp nhiều trắc trở nhưng đã được xử lý kịp thời, chính xác và an toàn tuyệt đối. Đoàn 1500 đã tiếp nhận 20 tấn vũ khí, gồm 1500 khẩu súng trường Mỹ, kèm mỗi khẩu 1000 viên đạn, 50 khẩu tiểu liên, 24 trung liên và đại liên, 2 khẩu DK-57, 10 khẩu cối 60 ly, 20.000 trái mìn, lựu đạn, 5 tấn thuốc nổ TNT. Chuyến thứ hai mang số hiệu 56 do đồng chí Lê Quốc Thắng làm thuyền trưởng chở 75 tấn hàng cập tại Bến Khỉ vào đêm 22 tháng 12 năm 1964. Chuyến thứ ba do thuyền trưởng Lê Quốc Thân chỉ huy đã đến Bến Tranh vào đêm ngày 1 tháng 2 năm 1965 chở 70 tấn vũ khí các loại. Vũ khí trên cả 3 chuyến tàu đều được vận tải bí mật bằng đường bộ, xuyên rừng về kho Hắc Dịch và đưa về chiến khu D. Xé dòng miền Đông tái đàn ra chiến trường, con tàu không số năm xưa ta đi âm thầm dũng cảm, con tàu không số năm xưa ta cười sẵn sàng quên mình, đoàn tàu không số năm xưa những con tàu huyền thoại xé dòng miền Đông giải phóng quê hương mình. 109 tấn vũ khí cập bến Lộc An là một tài sản vô cùng quý giá trong tình hình chiến trường đang thiếu súng đạn. Bộ đội chủ lực miền và lực lượng vũ trang quân khu miền Đông Nam Bộ được bổ sung vũ khí, trang bị, đẩy mạnh hoạt động trên toàn miền, góp phần làm nên chiến thắng Bình Giã vang dội, phá tan hàng loạt ấp chiến lược, mở rộng vùng giải phóng. Ngày hòa bình về lại nơi đây, sông Ray, bến Lộc An, cửa biển Lộc An vẫn đón những chuyến tàu chở nặng cá tôm, nhưng dưới đáy sông, trên sóng nước, trong âm vang cây rừng, trên những cành cây rễ đước vẫn là câu chuyện lịch sử bi hùng, xúc động của một thời kỳ giành lấy từng tấc đất cho Tổ quốc. Tàu không số nên lính mình không số, không quân trang, quân hiệu, quân hàm. Tàu không số nên lính mình ẩn tích, không thư từ liên lạc người thân. Tàu không số ra đi trong lặng lẽ, trở về trong im lìm. Sóng gió, máu xương, những chuyến hải trình, lòng biển bao la ôm kỷ niệm, chục ngàn tấn hàng, trăm chuyến tàu vượt biển, những con tàu góp lửa với miền Nam mà lặng yên như vô tích, vô tâm.
Đoàn tàu không số vì nó có rất nhiều số, những chiến sĩ vô danh vì có quá nhiều cái tên trong một cuộc đấu tranh đã ngã xuống, và sọc thì cũng vô danh trong hàng ngàn cái tên bình lặng. Bến Lộc An, cửa biển Lộc An, quân và dân vùng đất Bà Rịa Vũng Tàu đã góp nên những cái tên vào danh sách vô danh ấy. Có ngậm ngùi nhưng cũng đầy anh hùng trong giai đoạn tráng ca của lịch sử cách mạng Việt Nam. Đoàn tàu không số năm xưa, những con tàu huyền thoại sẽ dọc miền Đông giải phóng quê hương mình. Con đường Hồ Chí Minh là con đường nối liền Nam Bắc, đưa những con người mang nặng tình nghĩa quê hương. Con đường Hồ Chí Minh. Với những giá trị lịch sử đó, cùng các di tích ở các địa phương khác, đường Hồ Chí Minh trên biển Bến Lộc An đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận là di tích cấp quốc gia đặc biệt theo quyết định số 1473/QĐ-TTG ngày 26 tháng 11 năm 2024. Video giới thiệu về di tích lịch sử đường Hồ Chí Minh trên biển Bến Lộc An đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt. Vì miền Nam yêu dấu chờ ta, tàu băng qua ngàn bao tố, vươn trung dương tái đàn về Nam.